Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đến trước kỳ thi đại học, hai kẻ chạy trốn đột nhập vào nhà, xâm hại tôi trước mặt mẹ tôi, lại chết ngay trước mặt tôi đã sống sót, nhưng từ sinh viên dự bị thành Bắc nổi tiếng, biến thành tê liệt hoàn toàn, ngay cả đi vệ sinh cũng cần giúp đỡ. May mà tôi được tái sinh, sống lại cái ngày mà hung thủ gõ cửa. Cuộc sống của tôi cũng vào đêm trước kỳ thi tuyển sinh đại học, nhưng 10 giờ tối ngày mồng 6 tháng 6, bên ngoài gió lớn, mất điện ở nhà. Trong bóng tối, ngoài cửa, cảnh sát sửa chữa thông báo trên cửa. Giọng nói khàn khàn kỳ lạ. Tôi run lên vì sợ hãi. Kẻ sát nhân đã đến trước cửa nhà tôi. Trước khi mất điện, bà đang ở trong bếp làm bữa sáng ngày mai, đang kiểm tra xem tôi có mang theo thẻ dự thi không. Đừng căng thẳng trong phòng thi. Bình thường là được rồi. Bà nói đừng căng thẳng. Thực ra đã kiểm tra túi xách của tôi cả đêm rồi. Tôi ôm chặt và chôn trên vai bà ấy. Nước mắt vô tình rơi xuống, bà sửng sốt, vuốt tóc tôi không rõ lý do. Đừng tạo quá nhiều áp lực cho bản thân, có phải lo lắng không? Bảo bối nhỏ của chúng ta học trường gì, bà đều vui vẻ. Giờ phút nào cũng hối hận vì sao tôi lại mở cửa, trong mắt mèo có hai người đàn ông. Hợp lý, nhưng ngay khi cánh cửa mở ra, một đôi tay to. Bà không đợi tôi gọi thì bị họ đâm chết. Bà nghe thấy tiếng động, giơ dao lên, nhưng nào là đối thủ của kẻ chạy trốn. Sau khi bị giết, sau này tôi mới biết, hai người này là tù nhân sắp bị xử tử. Chúng tấn công cảnh sát, trốn thoát. Người béo mặt đầy thịt tên là Béo Khôn, người gầy tên là Mã Cửu, cơ thể thấp, bán mạng giết người. Béo Khôn không thể chờ được đưa tôi vào phòng ngủ. Sau khi mất ý thức, tôi nghe tiếng cầu xin của bà tôi. Nghiêng qua chủ nhân của cơ thể, hóa ra họ đã trói bà tôi xuống đất trong vụ tấn công, để tận mắt nhìn bà. Tuyệt vọng quỳ lạy họ, xin các bạn, tôi sẽ đưa tiền cho bạn. Muốn gì cũng cho. Tha cho cháu gái tôi đi. Cuộc tra tấn này kéo dài 4 tiếng đồng hồ. Cho đến khi họ đói và yêu cầu bà tôi nấu mì. Ngày mai thi đại học, phục vụ chúng tôi vui vẻ nhé, có thể giữ cháu gái của bạn. Bà tin rồi, cho đến khi hai người ăn xong. Đã bóp cổ bà bằng dây thừng trước mặt tôi, khuôn mặt của bà đổi thành màu gan lợn, tay không lúc nào vung vẩy liều mạng. Điên cuồng khóc lóc đấu tranh, trong miệng như một con chó điên và cắn vào cánh tay của người béo. Hắn đau quắp hẳn lên người tôi. Béo Khôn là người bán thịt, từng chặt vào khớp của anh ta. Lần đầu tiên phát hiện hiện trường vụ án mạng là chủ nhiệm lớp của tôi. Vì không thấy tôi đến phòng thi, lập tức đến nhà tôi kiểm tra. Lúc đó tôi ngất xỉu trong máu, toàn thân khớp xương vỡ vụn. Họ nghĩ tôi sẽ không qua được phẫu thuật, trị liệu tốt. Mấy lần thi giả đều là toàn thắng. Cả hai bên tuyển sinh đều có tương lai tốt đẹp. Đáng tiếc là tôi đã sống sót. Tôi bị mất suất. Mất người thân với cái giá phải trả là khuyết tật suốt đời. Phẩm giá, vẫn sống sót. Kết thúc thi đại học không lâu sau, chủ nhiệm lớp dẫn bạn học đến khám bệnh. Nhìn khuôn mặt tươi tắn đó, tôi khuyến khích mỉm cười cho đến khi ban hoa che mũi. Tiểu bối, sao trong phòng có mùi hôi vậy? Các bạn có ngửi thấy không? Là mùi nước tiểu. Không thay thế kịp thời, trong khoảnh khắc đó, tôi tức muốn chết. Mọi người rời khỏi phòng bệnh, cứ như chút gánh nặng thảo luận. Lát nữa sẽ đi mua. Bạn đi HKTV thì sao? Kỳ thi tuyển sinh đại học kết thúc rồi. Đến bệnh viện thật là hôi hám. Làm cho tôi không có tâm trạng gì cả, bị liệt 10 năm. Vì vậy, hãy để quá khứ đó, chết hoàn toàn. Nhưng bây giờ tôi đã sống lại một khắc trước cửa điện thoại. Cửa sinh tử đè nén nhiều năm tuyệt vọng. Đau đớn và sợ hãi biến thành logic trong khoảnh khắc này. Cho bản thân tôi và cho bà tôi phải liều mạng. Năm 2008, điện thoại di động không phổ biến trong giới sinh viên. Nhà chỉ có một điện thoại của giáo viên. Tôi lao tới và gọi cảnh sát. Trong điện thoại lạnh như băng, không có tín hiệu. Có vẻ như trước khi kẻ giết người lên lầu, cắt điện toàn bộ tòa nhà để đưa bà vào trạng thái nhanh nhất có thể. Tôi nói dối bà, còn nhớ Tống Dài Dài của chúng ta không? Cha anh ta là trưởng đồn cảnh sát, vừa gọi cho tôi và nói hai người tội phạm đang đến khu phố của chúng ta. Một béo một gầy rất có thể sẽ giả làm thợ sửa chữa nền nhà. Trong bóng tối, đôi mắt của bà đầy bối rối. Giọng tôi vừa rơi xuống, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa. Cung đến cửa kiểm tra đường dây, tin tôi rung động. Họng nóng, tiếng mở cửa dần trở nên thô lỗ lo lắng. Mở cửa ra, mất điện còn chưa sửa chữa, bà còn muốn nữa không? Mặt đầy vẻ bối rối hỏi, cười đi, có thể là có hiểu lầm gì không? Tôi vội vàng giấu bà vào tủ đồ. Hạ giọng nói từ lúc mất điện đến bây giờ không? 5 phút nữa, bạn đã bao giờ thấy một thợ sửa chữa đến nhanh như vậy chưa? Cả tòa nhà bị mất điện, sửa cũng nên là sửa cổng chính. Sao lại đến nhà chúng tôi? Lỗ hổng rõ ràng như vậy, đời trước tôi không phát hiện ra. Tôi đóng rèm sớm. Trong phòng yên tĩnh đến nghẹt thở, chỉ còn lại tiếng tích tắc của đồng hồ. Tôi cầu nguyện cả hai sẽ đi. Bỗng nhiên nhận ra không đúng, chữ của hung thủ không đúng. Tôi không trả lời, nhưng họ cứ kêu mở cửa. Từ đầu đến cuối không hỏi một câu có ai không. Chứng minh ở đây không phải ngẫu nhiên mà là đã sớm khóa cửa nhà tôi. Nhưng tại sao? Chưa kịp suy nghĩ, mở cửa, im lặng bước vào. Tiếng bước chân càng ngày càng gần. Tôi nín thở,
nằm dưới gầm giường run rẩy, che miệng lại. Qua khe hở, tôi thấy hai người đi về phía phòng ngủ. Họ tìm tài sản. Thời gian gần nhất béo khôn cách tôi không được nửa mét. Hai người tuần tra một vòng không thấy ai. Người gầy nói trước người béo: chúng ta lên lầu xem. Tiếng cửa đóng lại. Sau một lúc nữa, tôi sợ hãi, thả tay ra, bóp tay, bóp chân. Khi vừa ra khỏi giường, một khuôn mặt mập mạp đột nhiên xuất hiện trước mắt. Tim tôi ngừng đập. Họ không đi đâu cả. Khuôn mặt xuất hiện vô số lần trong cơn ác mộng của tôi. Cười với tôi, còn muốn khoe khoang. Nước trong phòng đều nóng. Làm sao có thể không có ai? Đây là cái chết đầu tiên của tôi. Những gì xảy ra sau đó không khác gì quá khứ. Sự khác biệt duy nhất là con dao trái cây bất khả chiến bại đâm người béo một nhát dao, sau đó chém chết ngay tại chỗ. Máu bắn tung tóe. Ngay lập tức tôi thấy bà tôi hoảng sợ. Lúc này Mã Cừu dùng dây thừng bóp cổ bà. Bà đang mơ hồ, hoàn toàn đấu tranh. Tôi muốn gọi bà, nhưng trong cổ họng bị cắt ra không thể vắt ra một chữ. Sau khi cha mẹ chết trong tai nạn xe hơi, sống chung với bà dựa vào việc bán bánh kết cho tôi ăn. Dậy sớm một chút, buổi tối ngồi đến nửa đêm. Hàng xóm có ác tâm, luôn châm biếm bà Đặng, cuộc sống của bà thật cay đắng. Nếu có cháu trai, sau này ít nhiều vẫn còn chút. Bà là một người tốt bụng, không bao giờ tức giận. Bé nhà tôi thông minh và chăm chỉ, sau này còn có thể thành công. Ngoài ra, cậu bé nhà ai có thể giỏi hơn nó? Bà Trương, cháu trai nhà bà học cùng lớp với tiểu bối. Bạn yêu cầu cháu trai của bạn nói điểm của cháu nhà tôi như thế nào? Tên tôi là Bối, bởi vì bà thích vỏ sò nhất. Bất kể gió, vẫn là lạnh lẽo hạn hán cũng không thể hủy diệt. Vỏ sò dưới sự rửa tội của nước biển, trở nên cứng rắn và trưởng thành hơn. Tôi thề tôi sẽ đến trường tốt nhất, học chuyên ngành tốt nhất, kiếm được nhiều tiền. Để bà không phải dậy sớm và tối, không cần phải ngửi nhiều khói dầu như vậy, không cần bị mấy bà tám cười nhạo, không cần phải khóc mù quáng vì nhận được một tờ tiền giả nữa. Nhưng tại sao tôi không làm được? Bất ngờ của tôi, nỗi đau vẫn còn đó. Tôi đặt hai tay lên bàn, sợ hãi che cổ họng. Tim đập nhanh, phòng ngủ quen thuộc bao quanh. Phía sau chuyển đến bà: kiểm tra xem bạn có mang theo thẻ dự thi không? Đừng căng thẳng trong phòng thi. Bình thường là được rồi. Tôi lập tức xem thời gian 10 giờ tối ngày mồng 6 tháng 6. Nói cách khác, tôi đã trở lại quá khứ một lần nữa, quay lại trước cửa của kẻ giết người. Đây là vòng lặp vô hạn. Ôm đầu run rẩy, vô số thắc mắc trong đầu. Trước hết, vụ giết người không phải ngẫu nhiên. Vấn đề là, khu phố của chúng tôi là của những năm 70 và 80, giáo viên, nhưng cũng có những cư dân khác. Tại sao lại chọn nhà tôi? Cũng không nghĩ kỹ, cửa lại bị đánh vỡ. Lần này tôi chọn đầy tủ để chống vào cửa, cố gắng thêm thời gian. Giây tiếp theo, một cái rìu mở cửa. Cửa gỗ phát ra tiếng nứt. Chơi kiếm. Một mắt của béo khôn trống vào khe hở nhìn chằm chằm vào tôi. Em gái chơi trốn tìm. Vậy anh trai sẽ vui vẻ với em. Kiên quyết chạy. Tôi không nhớ là bị bao nhiêu. Tôi đã dùng mọi thứ có thể dùng ở nhà. Đầu sói. Tôi thậm chí còn bỏ thuốc trừ sâu vào mì trước, hy vọng bà có thể đầu độc khi nấu cho họ. Cố gắng như thế nào chúng tôi đều sẽ chết, không có phương trình nào không thể giải được, chỉ có ý tưởng giải quyết vấn đề sai. Trong trường hợp không có phương thức liên lạc, làm sao để cảnh sát đến đây nhanh nhất? Thức dậy lần nữa, tôi im lặng đưa mắt nhìn về phía nhà bếp. Bà đang cười trong bếp. Kiểm tra xem đã mang theo thẻ dự thi chưa. Đừng căng thẳng trong phòng thi. Bình thường là được rồi. Bà mua rất nhiều trứng bột mì còn chưa mở. Trong sách giáo khoa hóa học trung học cơ sở có một câu: bụi dễ cháy ở trạng thái lắng động, có khuynh hướng tự nhiên. Vài phút nữa, tiếng nổ bốc cháy. Ánh sáng cắt ngang ánh sáng không nhúc nhích, bắt đầu sáng lên. Mọi người thức dậy từ giấc ngủ. Xem đám đông đã báo cảnh sát chưa? Cháy rồi. 1 phút trước, tôi nhờ bà đến nhà Tô Thẩm ở tầng 2 đón nến. Tầng 5 nhà tôi, cả tòa nhà chỉ có tầng 2. Vòng lặp cuối cùng, tôi tìm thấy thành công cửa thứ 2 dọc theo ống nước. Ngay khi Tô Thẩm muốn báo cảnh sát, ban công rơi xuống một. Mã Cừu cầm dao khéo léo nhảy xuống. Nếu nói béo khôn tham tiền dâm dục, vậy Mã Cừu là ác quỷ thích giết người. Vậy thì tôi đã hỏi hai vợ chồng Tô Thẩm. Lần này tôi sẽ không phạm sai lầm tương tự. 10:03 tối, chuẩn bị lại khi gõ cửa. Khoảnh khắc không phá cửa bị sóng nhiệt ập đến. Cơ hội đến rồi. Tôi nín thở. Một người nhảy ra khỏi nhà từ phía sau ghế sofa. Trong ánh lửa, béo khôn tìm thấy tôi, đổ rượu thẳng vào nhà tôi. Béo khôn thì từng bước vung rìu về phía tôi. Tôi nhận ra không khí tan vỡ. Qua vai tôi, hắn làm ướt gối, nhưng tôi ngã xuống cầu thang. Tận dụng lợi thế thể chất để giữ tôi lại, kéo tóc tôi và đập. Đầu tôi chảy máu. Trong ý thức lạc lõng, tôi thấy mặt hắn vặn vẹo. Nếu không có sợ hãi, ngược lại có một chút lợi ích. Lần này cuối cùng tôi đã gửi bà ra ngoài. Chết không phải là thua lỗ, tiết kiệm được một mạng người. Tiếng hét vang lên, nhưng đó không phải của tôi. Bà nhảy vào tôi vào thời điểm quan trọng. Bà dùng thân thể mạnh mẽ gánh vác một giây này. Máu tươi bắn tung tóe trên mặt tôi. Bên ngoài tòa nhà vang lên tiếng còi xe cảnh sát. Mã Cừu, béo khôn vội vàng chạy trốn. Lần duy nhất tôi đợi được cảnh sát, nhưng không còn nữa.
Bà ơi, đừng ngủ, làm ơn, nhìn này, cảnh sát đang đến. Tôi gầm gừ trong cổ họng, không thể dừng lại. Một dòng chảy mạnh mẽ, xương gần như cắt đôi cơ thể tội nghiệp của bà. Bà môi run, hơi thở cuối cùng. Đi đi, lại một lần nữa mất đi bà. Tại sao? Không cam lòng và điên cuồng đi làm. Ngay lúc này, một chi tiết lóe lên trong tâm trí. Mã Cửu lần này không hỏi chúng tôi, sao còn biết nhà tôi giấu tiền ở đâu? Bà không tin ngân hàng, giấu một khoản tiền mặt dưới gầm giường. Đó là tiền trợ cấp từ vụ tai nạn xe hơi của bố mẹ tôi. Còn lại 80.000, kẻ chạy trốn cần tiền để chạy trốn và không thể đến ngân hàng để lấy. Nhà tôi chỉ có là lựa chọn tốt nhất. Vấn đề là kẻ giết người đã trốn thoát lúc 5 giờ chiều. Làm sao họ biết về nhà tôi? Ai đang báo tin cho họ? Tôi chọn ở lại trong lửa, sống lại từ đống tro tàn. Tôi mở mắt ra, vẫn là 10 giờ trong cơn bão. Lần này tôi đi thẳng vào giường của bà. Chôn ở đó, một gói tiền nhét vào cặp sách, ngồi bên ngoài, sao biết ở đây có tiền. Tôi giữ vai bà, đồng tử đục ngầu của bà ấy phản ánh khuôn mặt hiện tại của tôi, lạnh lùng vô tình không chút trẻ con. Tôi đã được định hình lại bởi sự tuyệt vọng, một cái nhìn hoàn toàn khác với quá khứ. Bà đóng băng, sau đó, bạn phải lắng nghe, 2 phút nữa sẽ có 2 tên vô lại. Cứ nói với họ là tôi có tiền, nếu không chúng ta đều chết. Tôi nối các góc chéo của khăn trải giường lại, cố định trên ban công. Ra khỏi ban công trong tiếng hét của bà, mưa lớn lập tức làm mờ tầm nhìn. Tôi siết chặt cơ thể và di chuyển súng theo trực giác, mang đi khi chân dẫm lên ban công tầng 3, phá cửa vào. Sau đó là tiếng khóc bất lực của bà. Tôi cắn răng không thể dừng lại. Họ sẽ không ngạc nhiên nếu không nhận được tiền. Còn có một tuyến cấp thành phố, bầu trời nổ tung sấm sét. Phía trên tầm mắt một cánh tay hoa cầm dao đưa ra, béo khôn cắt khăn trải giường. Tôi rơi từ tầng 2 xuống đất. Tôi nghe rõ, xương đùi bấm trực tiếp một tiếng. Có lẽ là gãy rồi, nhưng tôi không thể quan tâm được. Tôi vấp ngã, đường xuống dốc vào đất liền dài và hẹp, bầu trời sấm sét không ngừng. Tất cả những gì mưa lớn nuốt chửng, kể cả lời cầu cứu của tôi. Các cửa hàng trên phố đều đóng cửa cuốn, không ai mở cả. Tôi cố nén nỗi đau, một hơi chạy ra đường lớn vẫy tay. Tôi gọi một chiếc xe, lúc này một ánh đèn xe chói mắt chiếu tôi từ xa. Tôi nhảy lên và nhận ra đó là một chiếc xe cảnh sát. Chúa cuối cùng đã nghe lời cầu nguyện của tôi. Dây thần kinh căng đến giới hạn gần như bị hỏng. Tôi hét lên không kiểm soát được, chú cảnh sát cứu tôi với. Nhà tôi có 2 tội phạm giết người, bà tôi còn ở trong đó. Đừng vội, nói từ từ, nhà bạn ở đâu, tình huống gì? Cảnh sát trở thành tiếng nói có lợi, mang lại cho tôi cảm giác an toàn mà tôi chưa từng có trước đây. Đó là 503 tòa nhà ở khu phố San Mao trên đường hẻm. Tôi đang đi đây, tôi chợt nhận ra một vấn đề. Tôi chưa nói làm sao anh ta biết địa chỉ nhà tôi. Sau đó, cảnh sát hét vào mặt tôi. Các bạn nghĩ sao? Sao ngay cả một cô bé cũng nói? Máu tôi đông cứng, đầu óc trống rỗng. Tất cả hy vọng đóng băng thành nỗi tuyệt vọng thấu xương. Tôi cứng ngắc quay đầu, trong mây mù, tiến về phía chúng tôi. Đó là khi tôi nhận thấy, máy bảo dưỡng thắt lưng của cảnh sát luôn bị tắt. Nút bấm nhầm rồi, quần áo màu đỏ cam có thể nhìn thấy. Thì ra béo khôn Mã Cửu ở nhà tôi lâu như vậy. Để đợi, lúc nào cũng có 3 tên cướp, lần này tôi chết trong đống rác. Cảnh sát giả bắt đầu đập đầu tôi vào người tôi. Máu chảy ra từ tai, ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng nứt hộp sọ. Trước khi chết, tôi khó khăn hỏi câu hỏi đó là ai. Cho các bạn biết tình hình nhà tôi, có lẽ là lần đầu tiên trước khi chết và sự tò mò của con mồi. Cảnh sát giả ngồi xổm xuống, hơi thở kinh hoàng đang thổi vào tai tôi. Vậy còn phải hỏi bạn học tốt của mình không? Mùa mưa tháng 6 nóng ẩm. Làm câu hỏi phải can đảm, phải có một trái tim bình thường. Chúc các bạn học ngày mai thi tốt. Tất cả đều đạt được kết quả hài lòng. Mất kiểm soát đứng lên, cuối cùng gặp được bạn học. Giáo viên nhìn tôi dữ dội, chủ nhiệm lớp mời tôi đến mở bàn. Bối còn ngủ gật từ khi nào vậy? Sau khi thi tuyển sinh đại học có phụ nữ, sự giàu có của tôi không thể phân biệt được những gì vừa trải qua là ác mộng hay là thật. Cho đến khi trán nóng lên, bạn cùng bàn lo lắng, kiểm tra nhiệt độ cơ thể tôi. Bạn không sao chứ? Ngày mai sẽ thi. Có bị cảm không? Đến nhà lo lắng, đôi mắt trong trèo đập vào trái tim tôi. Khoảnh khắc tay chạm vào trán tôi. Tôi vô thức nắm chặt tay anh ấy. Thật ấm áp là thật. Chú Túc bị tôi nhìn như vậy, tay đỏ lên, cô gái nhỏ chào bạn. Nói chuyện đàng hoàng, động tay chân làm gì? Lần này tôi không quay lại lúc hung thủ gõ cửa, mà là quay lại 5 tiếng trước. Bây giờ tên cướp còn nửa giờ nữa mới vượt ngục. Bọn côn đồ nói kẻ phản bội tôi là bạn học của tôi. Tôi lặng lẽ nhìn quanh phòng tự học. Các bạn học đều không nói chuyện, nếu không nhanh lên thời gian cuối cùng để xác nhận một sự hòa hợp. Có thể là ai? Đừng vội, bối. Tôi tự nhắc nhở mình. Bạn đang tiến gần hơn đến sự thật. Ma quỷ luôn có chỗ nhỏ, chỉ có tìm được nguồn gốc mới có thể thật sự đảo ngược vận mệnh. Nghỉ giải lao, Ban Hoa cầm cuốn sách nhỏ này đến tìm chú Túc. Bạn học phía sau nói, mấy tuổi rồi? Tên trộm còn xem nhật ký bạn học. QQ liên lạc không được sao? Bạn biết gì? Đây là nghi thức. Mặt của Hạ Linh đỏ lên. Tuần sau về, nhìn lại đều là những kỷ niệm đẹp. Khi chúng ta viết đều là cái cớ. Bạn chỉ muốn chú Túc viết thôi. Mạnh mẽ ngẩng đầu lên. Năm đó tôi chỉ viết địa chỉ nhà trên đường bạn học, bình thường để tiện cho bà ra ngoài.
Chúng tôi ở bên dì thứ hai, mấy ngày nay mới không chuyển về được. Cha của Hạ Linh làm việc ở ngân hàng. Tôi bao gồm các hoạt động của ngân hàng này. Mong được thấy, có thể giúp bà thay đổi thói quen xấu là giấu tiền ở nhà. Cô ta biết địa chỉ nhà tôi, thói quen của bà. Trong hai điều kiện cần thiết, Lâm Đông luôn là cái gai trong mắt Hạ Linh. Anh ấy thích trêu chọc quần áo của tôi. Nghỉ hè tôi đến quán trà sữa làm việc, Hạ Linh viết thư báo cáo tôi dưới 18 tuổi. Tôi đi cùng bà, cô ta liền gọi điện thoại tìm, Tiểu Bối. Báo cáo người bán hàng rong không có giấy phép ai cũng có trách nhiệm. Ai biết bánh nhà bạn ăn có bị đau bụng không? Chu Túc Thích là bạn cùng bàn của tôi. Ý định ban đầu của giáo viên là làm cho lớp đầu tiên cuộc thi nam thứ hai. Lúc đầu tôi và Chu Túc thường xuyên giải quyết một vấn đề, đỏ mặt, cho đến một lần trên xe buýt gặp phải hôm đó có rất nhiều người. Tôi bị dồn thẳng vào trong vòng tay anh ấy. Anh ấy cúi đầu, mùi dầu gội bạc hà thấm vào khoang mũi. Tôi thở đều. Trong lúc va chạm, tôi vô thức nắm lấy cổ áo của Chu Túc, không xa xa truyền đến tiếng cười của bạn học. Cảnh tượng tôi nằm sấp bị nhìn thấy, căng thẳng. Chu Túc bình tĩnh tháo mũ ra và đội lên đầu tôi, cười vào tai tôi. Thì ra, Bối, bạn cũng có lúc sợ hãi. Sự mơ hồ của người trẻ là không thể che giấu nhất, cũng là yếu nhất. Sau tai nạn của tôi, Hạ Linh làm việc chăm chỉ nhất. Cô ta sợ tôi có thể đứng dậy, cho đến khi ca phẫu thuật khớp thứ 3 của tôi thất bại, cô ta mới yên tâm nói cho tôi biết Chu Túc được nhận vào Đại học Bắc Kinh. Tôi cũng sẽ đi Bắc Kinh, gần nhau để dễ chăm sóc, nhất định sẽ thích tôi. Bất kể cô ta nói gì, tôi nhìn những cái cây bên ngoài cửa sổ. Đó là điều duy nhất tôi có thể làm lúc này. 4 năm đại học, chủ nhật chỉ cần nghỉ phép sẽ đến thăm tôi, mở sắc cho tôi, nói về cộng đồng thế giới bên ngoài. Cô ta trở nên phấn khởi, cũng đẹp trai hơn. Chúng tôi từng là chiến hữu song hành, nhưng bây giờ hoàn toàn trở thành người của hai thế giới. Tê liệt năm thứ 10, tôi nhận được thiệp mời của Chu Túc. Cuối cùng anh ấy cũng kết hôn với Hạ Linh. Thẻ mời là do Hạ Linh tự tay gửi đến. Trong phòng bệnh cạnh gối tôi, nước khử trùng đắng không ra được. Bối, mấy năm nay tôi biết Chu Túc luôn đến thăm bạn, tôi đồng ý. Đây là lần đầu tiên cô ta nói chuyện bình tĩnh với tôi. Nhiều người hỏi tôi có ghen không, trông như bạn có thể làm ai ghen chứ. Tôi đã từng ghen tị với bạn khi còn đi học. Các bạn luôn nói về những bài toán mà tôi không hiểu. Bạn là đứa con cưng, làm gì cũng dễ. Nhưng tất cả đều không quan trọng, cuộc sống chỉ nhìn vào kết quả. Phải không? Hôm đó mặt trời rất nóng, mắt tôi khô bất thường. Cũng lạ là chân tay rõ ràng không có cảm giác đau. Đau lòng ở khắp mọi nơi. Con người là những sinh vật kỳ lạ. Tạm biệt, tôi chúc cô ấy một đám cưới hạnh phúc. Nhưng Hạ Linh chỉ cười tạm biệt. Bạn xui xẻo như vậy, chúc phúc hay là giữ lại cho mình. Từ 18 tuổi, nhận được ác ý thiếu kiên nhẫn. Viết đi, cũng không phải ngày đầu tiên biết nhà bạn nghèo. Xin lỗi vì đã viết, vậy thì có gì để che giấu. Trong tiếng thúc giục của cô ta, bình tĩnh cầm bút viết một địa chỉ không tồn tại. 10 giờ tối, mưa lớn đến theo lịch trình. Tôi lo lắng xoay bút, không ngừng nhìn về phía cửa đỉnh cao mới. Cuộn lên bà xoa mặt, luôn đánh vòng tròn từng chút một. Bầu không khí không dám thở.